Sau khi hoàn tất quá trình rang, cà phê không còn là nguyên liệu thô. Nó đã trở thành một sản phẩm thương mại, một thành phẩm sẵn sàng đi thẳng đến tay người tiêu dùng. Và chính tại thời điểm này, mọi sai sót, dù nhỏ nhất, đều trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết. Khi cà phê sau rang đi vào máy xay công nghiệp, chỉ một viên đá nhỏ hoặc một mảnh kim loại còn sót lại cũng có thể khởi đầu cho một chuỗi hệ quả mà không ai mong muốn. Vậy chuyện gì sẽ xảy ra nếu một vật cứng thực sự mắc kẹt trong máy xay? Đầu tiên, thiết bị không còn vận hành ở trạng thái chuẩn. Bánh xay bị chảy xước, bị mòn sớm hơn dự kiến. Tiếp theo, độ mịn bắt đầu lệch khỏi thông số cài đặt. Bột xay không còn đồng đều giữa các mẻ. Và khi kích thước bột không còn ổn định, chiết xuất cũng mất đi sự nhất quán. Nếu nghiêm trọng hơn, bánh xay có thể mẻ, thậm chí gãy. Lúc đó, vấn đề không còn là một chi tiết kỹ thuật nhỏ, mà là cả dây chuyền sản xuất bị gián đoạn. Chi phí sửa chữa và bảo trì tăng cao, tiến độ giao hàng bị chậm trễ và áp lực bắt đầu lan rộng. Nhưng rủi ro chưa dừng lại ở đó. Nếu tạp chất tiếp tục đi xa hơn, đến khâu đóng gói, rồi đến tay khách hàng, chỉ một phản hồi tiêu cực cũng đủ làm lung lay niềm tin đã xây dựng trong nhiều năm. Doanh nghiệp không chỉ mất một đơn hàng, mà có thể mất đi sự tin tưởng dài hạn từ thị trường. Vì thế, máy tách đá và kim loại sau rang không đơn thuần là thiết bị phụ trợ. Đó là lớp kiểm soát rủi ro cuối cùng trước khi cà phê bước vào giai đoạn xay và đóng gói. Khi doanh nghiệp chủ động loại bỏ tạp chất ngay sau rang, máy xay được bảo vệ lâu dài, chi phí bảo trì giảm đáng kể, sản lượng vận hành ổn định, quy trình không bị gián đoạn và chất lượng thành phẩm luôn nằm trong tầm kiểm soát. Quan trọng hơn hết, doanh nghiệp vận hành trong trạng thái an tâm. Một bộ thiết bị công nghiệp có thể tiêu tốn một khoản đầu tư lớn, nhưng thiệt hại thực sự không nằm ở chi phí mua máy. Nó nằm ở thời gian ngưng máy, ở áp lực giao hàng và ở sự suy giảm niềm tin từ đối tác. Một hệ thống rang chuyên nghiệp không chỉ tạo ra mẻ rang ngon, mà phải kiểm soát được những rủi ro nhỏ nhất trong toàn bộ chuỗi sản xuất. Bởi vì trong sản xuất, những chi tiết nhỏ thường tạo ra tác động lớn. Đầu tư máy tách đá sau rang không phải để xử lý sự cố, mà là để sự cố không bao giờ có cơ hội xảy ra. Đó là chiến lược bền vững để bảo vệ hệ thống rang, bảo vệ chất lượng thành phẩm, bảo vệ trải nghiệm người tiêu dùng và quan trọng nhất, bảo vệ uy tín thương hiệu trong dài hạn. Vì một hệ thống rang chuyên nghiệp phải đảm bảo khả năng kiểm soát những chi tiết nhỏ nhất ngay trước khi sản phẩm rời khỏi nhà máy. Mars Roaster. Cutting edge technology, excellent quality.